Xin chào. Nếu đây là lần đầu tiên bạn click vào kênh của mình thì mình sẽ kể các bạn nghe một câu chuyện nhỏ nhé. Tháng 6 năm 2019, mình quyết định chuyển đến một căn chung cư cũ giữa lòng Sài Gòn. Ngộ lắm, mình mê cái mùi ẩm mốc và yêu những âm thanh rất riêng của những khu chung cư cũ này. Nó quyến rũ mình một cách lạ kỳ. Lúc mình đến thì căn phòng trống trải, cũ kỹ và xuống cấp rất là nhiều luôn. Mình sẽ phải lên kế hoạch cải tạo và biến nó thành không gian mơ ước của riêng mình thôi. Một cô sinh viên nghèo mới ra trường, với đồng lương ít ỏi lúc đấy thì mình không thể mua nhiều đồ nội thất cao cấp hay mua nhiều món đồ cùng một lúc đâu. Tiết kiệm là thượng sách. Thế là mình tự tay làm khá nhiều thứ, từ may changga gối đệm này, đến vẽ tranh decor, đến lắp ráp tủ bàn ghế và xin xỏ những món đồ cũ mà người ta bỏ đi để về tái chế lại. Bởi vì mình khá là mê sáng tạo với những thứ cũ kỹ bỏ đi mà không ít lần mình phải bị đổ máu rất nhiều. Oh my god, nó nhỏ giọt rồi mọi người ơi. Khủng khiếp thật, đau thật. Hà phải rửa tay. Đau quá. Bạn là nhớ cái giá này không à? Chị về chị Tết lại đẹp lắm. Từ đó mình có nhiều vết thương, vết sẹo hơn do kéo cắt này, búa đập dọc tay, cũng chỉ vì cái tính hậu đậu và đụng đâu rớt đấy. Hơn 1 năm qua, mình tự tạo cho riêng mình một không gian mà mình thuộc về. Không sang, không xịn, nhưng nhìn những món đồ tự tay làm nên, mình thấy vui, trân trọng và được sống mỗi ngày. Và trong suốt thời gian đó, mình muốn làm nhiều concept hơn để đỡ nhàm chán, khiến không gian trở nên sinh động nữa. Mình trồng nhiều cây xanh hơn này, vẽ nhiều tranh hơn này, và tự chill một mình thôi. Nhưng cuối cùng, mình chợt nhận ra là mình thích một căn phòng ít đồ đạc, sắp xếp khoa học, gọn gàng và thật là nhiều cây xanh. Mình quyết định room makeover thêm một lần nữa theo phong cách tối giản mà mình đang hướng đến. Chúng mình cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên là mình sẽ tự tay chọn vải và may một bộ changga gối đệm màu trắng tinh. Sau đấy thì mình sẽ đính những chiếc cúc gỗ thật xinh. Xong xuôi hết, mình nghĩ là mình sẽ ngâm nước xả thơm thiệt thơm và phơi lên ngay ngắn, đợi ngày lòng vào thôi. Searching for something that ain't lost. Have forgotten our lines crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe you should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not. Mình quyết định giữ nguyên cho máy may cũ kỹ của mẹ cho để làm việc thôi. Chỉ có điều là mình sẽ thay những miếng đề can với họa tiết sặc sỡ trên bề mặt đi bằng một miếng đề can giả gỗ trùng với cái tông màu mà một số đồ nội thất của mình đã có sẵn để đỡ rớt mắt hơn. Mình muốn chung quy về một tông màu nhất định. Xí, mình mới xin được một chiếc hộp nhỏ bằng gỗ PDF. Chỉ có điều là nó màu xanh biển không trùng với màu mình mong muốn. Sẵn còn dư đề can giả gỗ nên là mình đã dán lại luôn, khỏi mất công sơn phết như dự định ban đầu. Trông cũng không tệ tí nào đâu.
it's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car, drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. Sierra Hà có đặt thêm 4 cái chân như thế này và kích thước của mỗi chân thì chỉ cao tầm 70 cm thôi, để Hà kê cái táp mình cao lên một chút xíu so với mặt sàn. Bởi vì khi mà mình cao lên thì bụi bám ở phía dưới á, mình có thể dễ dàng lau chùi. Và thứ hai nữa thì trông nó sẽ xinh hơn. Và cái thứ ba nữa đó là một cái sản phẩm Made by Me. Với Hà cũng rất là thích DIY làm mấy cái này á. Bây giờ thì mình đang thiếu 1, 2, 3, 4 nhân cho 4 là 16 con ốc. Ok, Hà sẽ phải mua thêm 16 con ốc và mình khoan vào. Vậy là ok rồi. Lần đầu tiên làm táp đầu giường, không biết như thế nào nhưng mà kiểu cảm giác vui á. Và tiết kiệm được khá nhiều chi phí nữa. Bởi vì một trong hai sợi dây chỉ còn một sợi dây sáng thôi, cho nên là bắt buộc phải bỏ một trong hai. Thì Hà quyết định là đem cái dàn đèn bên này thảy qua bên này và mình sẽ lấy cái thanh ngang ra, bởi vì nhìn nó hơi rườm rà một chút. Ok, bây giờ rồi mình phải thực hiện. Ui, nó văng trong họng. Hồi xưa mình làm gì mà buộc dữ? Buộc cho chắc á. Còn cuối cùng là tháo không được. Buộc cho cố rồi bắt đầu tháo cái nọ đấy chứ. I know I can be safe with you. You want me now, I know you do. Trời có bữa đập vô mặt chị luôn á. Đập hoài. Cái chuyện mà làm xong đổ máu rồi chị phải thinking of, 'cause I won't be afraid, not holding anything back. Yeah. Tối nay thì mình sẽ ghé mua thêm một vài chậu cây đặt ở trong phòng. Cái này gọi là lá gì vậy anh? Đồng tiền hả? Đồng tiền mà em kêu rong má. Thú thật với các bạn là mình không thích dùng cây giả nhựa cho lắm, vì nó không có sức sống ấy. Mình thích tự tay chăm và nhìn cây lớn lên mỗi ngày. Trồng và chăm sóc cây cũng khiến mình trở nên yêu đời hơn. Trời đất ơi là trời. Thôi chị Hà, chị đừng có đụng nữa. Ôi càng đụng như có cái một người hơi bị to luôn. Bây giờ mình chấm lại cho nó xịn hơn. Trời ơi, bà chị trong hình bà kêu ôi cái gì trên mặt tôi thế, cái tay đúng kiểu. Cái tay đúng kiểu. Ê, chị nghĩ rồi. Bây giờ chị nghĩ rồi, chị sẽ vẽ nguyên cái mặt của chị ấy luôn. Chứ bây giờ nó bị len như vậy sao? Chị nghĩ rồi. Hay là giờ chị vẽ luôn cả khuôn mặt, đúng không? Vậy để cho nó khô đi rồi xong mình vẽ. Nè, để tôi zoom xa tôi đứng đây. Má ơi. Thấy mụn đúng không? Không thấy giống như là cục mụn mà cục sẹo á chị. Để tô nguyên cả cái mặt của chị này luôn. Rồi tô mặt đi. Vậy bức tranh về mất. Rồi xong luôn, bây giờ là bỏ bức tranh vô đường nè. Có cục mụn chút xíu. Một cục mụn mà chữa cháy bằng cả đó bằng nạ mà tắm bột luôn. Đây là chương trình cục mụn thành cô gái da vàng.
Good morning Sài Gòn. Sáng nay thì Sài Gòn nắng ráo, sáng sủa. Thời tiết thì đẹp hơn hôm qua rất là nhiều. Hy vọng là chiều nay sẽ không có mưa. Việc quan trọng sáng nay là Hà phải chuyển nhà. Không phải, ý là chuyển nhà cho mấy em cây sang những cái chậu to hơn, rộng rãi hơn để các em thoải mái phát triển. Từ ngày mang thêm nhiều cây về khu vườn nhỏ của mình thì Hà sẽ cố gắng dậy sớm hơn để chăm. Nhờ vậy mà tinh thần dễ chịu lắm luôn á. Bộ chăn ga gối đệm mới của Hà cũng đã khô ráo thơm tho. Giờ mọi thứ đã sẵn sàng, chúng mình bắt đầu sắp xếp lại chúng nhé. Look at my heart, it's out of the dark. You know it's true, you know it's true. I've known from the start, your state of the art. From your vintage shoes to your cool tattoos. But you're still yearning for something. You're still burning and wanting. Out of the fray into the day of eternity. Only you and me. We both walked away from nothing to say, where our hope's been used. Nobody sees the truth. Of course we're yearning for something. Yeah, we're still burning and wanting. When this battle is over, and we're not very much older, but jaded indeed. We've got skeleton keys. When the darkness is over, and your heart's getting closer, closer to me, will you start to believe? Will you start to believe that it's real? Don't have to try to get by. You're already free. Yeah, you're just like me. We're making our way through heartache and pain to serenity, or surrendering indeed. But you're still yearning for something. Yeah, you're still burning and wanting. When this battle is over, and we're not very much older, but jaded indeed. We've got skeleton keys. When the darkness is over, and your heart's getting closer, closer to me, will you start to believe? Will you start to believe that it's real? Cái không gian mà Hà đã thay đổi hoàn toàn. Thực ra thì bây giờ kể từ giây phút này Hà chính thức đi theo phong cách tối giản, cho nên là mình quyết định là chuyển sang một cái tông màu trắng cũng như là có màu xanh lá cây nữa, và có thêm một chút sử dụng gọi là những cái mây tre nữa, bởi vì Hà cảm thấy là Việt Nam mình có những cái làng nghề mây tre nước hết sức là nổi tiếng, thì tại sao mình không sử dụng, đúng không? Và khi mà Hà đưa những cái đồ mây tre nước vào trong cái căn phòng của mình, tự nhiên cảm thấy thân thiện với môi trường một cách kinh khủng khiếp luôn. Mà sẵn nói về những cái loại cây thì có rất là nhiều bạn đang thắc mắc: Hà ơi, Hà trồng rất là nhiều loại cây trong phòng ngủ thì có tốt hay không? Thì Hà cũng đã suy nghĩ rất là nhiều, và Hà qua cái quá trình tìm hiểu thì mình mới biết là có những loại cây rất thích hợp để sống trong phòng, và đặc biệt là những cái loại
loại cây của Hạ đang để ở đây không quá là nhiều so với lại cái phòng của mình. Bạn thấy một cái cửa sổ khá là lớn ở đây, rồi một cái cửa bước ra vào cũng rất là to. Như vậy thì cái không gian của mình mở chứ không phải là 4 bức tường kín bưng. Và tính tới thời điểm hiện tại thì Hạ cũng đã tự tay trang trí cho mình khá là nhiều concept khác nhau, cũng như là cải tạo rất là nhiều món đồ. Thì Hạ chợt nhận ra một cái điều mà Hạ cảm thấy rất là ưng ý, đó chính là khi mà muốn cái căn phòng của mình trở nên tối giản, nhìn cho nó thanh lịch hơn một chút xíu, thì cái đầu tiên là mình phải chọn một cái tông màu nhất định để mình làm theo. Bởi vì khi mà có một cái tông màu chủ đạo, ví dụ như Hạ là màu trắng, là màu xanh lá cây, và cả những cái mây trên nước gọi là màu hơi cà phê một chút xíu, thì nhìn vào tự nhiên cảm giác là mọi thứ nó không bị rối mắt á, thì nhìn nó đẹp hơn. Thế thôi à. Nếu video ngày hôm nay thực sự thú vị thì các bạn tiếc gì không cho Hạ một cái like nè, subscribe cũng như là nhấn cái chuông để cho chúng ta có cơ hội gặp lại nhau sớm nhất vào mỗi tối thứ 3 và tối thứ 6 hàng tuần trên kênh của Hạ Sumi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.